đang là dòng hàng được bán chạy đến năm 2019, và đặc biệt trong video này tôi sẽ cho anh em thấy trực tiếp về hệ thống motor và lưỡi cắt ở bên trong của máy luôn. Tôi sẽ mở đầu máy ra và giới thiệu với anh em chi tiết về hệ thống motor và lưỡi cắt, đó là phần quan trọng nhất của con máy cắt nhôm hai đầu 8S. Thì phía sau đây là con máy cắt nhôm hai đầu 08S mang thương hiệu là Sinong, là dòng hàng phân khúc tầm trung, có giá thành vừa phải để phù hợp với các anh em đầu tư để sản xuất tất cả các hệ nhôm ở trên thị trường hiện nay. Máy sẽ sở hữu là hai motor ở hai đầu máy, là motor vuông công nghệ của Italia. Mỗi motor có công suất là 2,2 kW, motor lõi đồng 100% và vỏ bằng nhôm. Sau đây tôi sẽ giới thiệu với anh em về motor của máy. Đây, như em có thể nhìn thấy đây là dòng hàng 08S motor vuông, và đây là motor của máy. Như có thể để cho nhiều anh em là chưa biết về motor vuông, đây là motor vuông. Motor vuông này thì đầu tiên là nó sẽ có vỏ, phần thân vỏ này sẽ là vỏ bằng nhôm, giúp cho tản nhiệt được tốt hơn, và lõi ở trong sẽ là lõi đồng 100%. Đó thì sẽ đảm bảo được độ ổn định, độ bền của motor. Ở dòng motor vuông này thì lưỡi sẽ được lắp đồng trục qua một cái trục như ở đây anh em nhìn thấy. Lưỡi nó sẽ lắp, nó sẽ có một cái bánh lai ở đây, và lưỡi sẽ được lắp vào cái bánh lai và chuyển động qua motor ở đây, chứ nó không sử dụng buli như những cái dòng cũ nữa. Những cái dòng sử dụng buli thì nó sẽ, thứ nhất là nó sẽ nhanh bị giãn cái dây cu loa của anh em ra, thứ hai là cái tốc độ của vòng quay nó sẽ phải mất thời gian để đạt được chuẩn cái tốc độ vòng quay của lưỡi. Thì dòng motor vuông lắp qua bánh lai đến lưỡi này thì sẽ đảm bảo hơn cho anh em về tốc độ và lưỡi cắt và công suất của motor. Lưỡi được sử dụng ở dòng máy 08S motor vuông này là dòng lưỡi cắt Wagen công nghệ Nhật Bản, như mình thấy đây, có được khắc chữ là Japantech, công nghệ Nhật Bản, được in khắc bằng laser ở đây, đảm bảo cho anh em là về hệ thống motor và lưỡi cắt, là đảm bảo cho anh em về hệ thống motor lưỡi cắt được đảm bảo. Tiếp theo tôi cũng giới thiệu sơ qua thêm cho anh em về hệ thống khung bệ của máy. Thì máy sẽ được có chiều dài là khoảng tầm 5 mét từ đầu thủ điện đến cuối thân máy. Tất cả được sơn là sơn tĩnh điện 100%. Phần vỏ máy sẽ được quay bằng tôn dày 2 ly. Đấy, đảm bảo là máy đầm chắc chắn và có độ nặng là xấp xỉ khoảng tầm 1 tấn để máy không bị rung lắc trong quá trình hoạt động. Phần bệ đỡ hai đầu máy ở đây được sử dụng là bệ thép nguyên khối 100%. Đây là hai tấm thép dày ở cả phía trước và phía sau, để đảm bảo cho anh em là đầu máy sẽ được, khi chuyển góc ở trên cái bệ thép này sẽ được chính xác, và cái mặt này nó sẽ được phẳng để khi anh em đặt phôi nhôm vào là độ cân bằng, độ chính xác cao nhất, đảm bảo về góc cắt cho anh em. Ở đầu máy số 2 thì sẽ có hai piston kẹp phôi để kẹp những cây nhôm dài, có máng trượt DC. Máy được tích hợp thêm là phần chốt hãm hơi, được tích hợp ngay ở trên bảng điều khiển đây. Đây là phần nút chốt hãm hơi ở trên bảng điều khiển để chốt đầu máy số 2 lại. Tất cả những cái tính năng mới nhất thì đều có ở trên con máy cắt nhôm hai đầu 08S Sinong này. Đây là hệ thống đồng hồ timer của vỏ thương dầu làm mát thông minh. Đây là hai đồng hồ timer để điều chỉnh lượng dầu, để tiết kiệm dầu hơn cho anh em. Phía dưới này là hệ thống điều chỉnh van áp suất. Còn đây là bên trong là phần tủ điện. Tủ điện của máy tất cả linh kiện đều được sử dụng của hãng Chin, cung cấp linh kiện cho máy cắt nhôm hai đầu tốt nhất hiện nay, với cục chống đảo pha, automat, cầu chì. Đây là hai cục khởi động từ cho hai đầu máy để đảm bảo là tất cả những cái hệ số an toàn. Phía dòng 08S Sinong này được nâng cấp thêm, sẽ có thêm hai cái cục rơ le nhiệt này để đảm bảo cho motor của anh em không bị quá nhiệt trong quá trình hoạt động, đảm bảo cho motor độ bền và độ ổn định lâu dài. Đây là phía sau đầu máy, thì hệ thống đẩy lưỡi thì vẫn sử dụng hai piston, là một piston dầu, một piston khí, để đảm bảo cho hành trình lưỡi là được đi ra đi vào là đảm bảo là trơn tru. Và hệ thống chuyển góc thì dòng 08S thì sẽ chuyển góc hoàn toàn bằng piston đặt ngang ở đây. Có hai con ốc để chỉnh cái chữ của chỉnh góc của anh em ở đây. Hai con ốc chỉnh góc cực kỳ dễ dàng, đơn giản để cho anh em có thể căn chỉnh cái góc cắt. Chuyển góc hoàn toàn bằng piston, không có bánh răng để tránh tình trạng là kênh kẹp bánh răng như những cái dòng máy 08 đời cũ. Đây là toàn thể tổng thể về con máy cắt nhôm hai đầu 08S Sinong. Dòng hàng nó đang là bán chạy nhất trên thị trường hiện nay, có giá thành rất chi là phù hợp với anh em để đầu tư.
Vừa rồi là tôi vừa đi sơ qua về tổng quan và giới thiệu cho anh em về máy 08S Sinon, dòng hàng là motor vuông, và tôi cũng giới thiệu luôn cho anh em về hệ thống motor và lưỡi cắt của máy. Thì nếu như anh em có nhu cầu thì vui lòng có thể liên hệ số điện thoại trên màn hình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo. Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin.